Cũng địa điểm này năm ngoái, Khổng Tú Quỳnh ở bên bạn trai cùng họp fan và ra mắt yêu không đường lui. Năm nay, chàng Bắp một mình tổ chức buổi fan meeting chào đón sự ra mắt sản phẩm riêng. Hôm 4 tháng 11, chàng Bắp tổ chức buổi fan meeting chạy bắp mừng ca khúc mới Để Anh Một Mình đạt được 1,2 triệu view chỉ sau một ngày đăng tải. Để Anh Một Mình, sáng tác Nguyễn Cá, là sự hợp tác lần đầu của Ngô Kiến Huy cùng ekip FAPTV nên buổi fan meeting không thể thiếu tác giả ca khúc cũng như các thành viên của FAPTV, Huỳnh Phương, Phoebe, Sachi, Vinh Dâu. Vốn luôn đồng hành với bạn trai trong các buổi họp fan, Khổng Tú Quỳnh đã không xuất hiện càng khiến fan thêm lo lắng vì trước đó rộ lên tin đồn cả hai, đường ai nấy đi. Trước đó, nghi án rạn nứt tình cảm rộ lên từ dòng trạng thái của nam ca sĩ đại nhân chia sẻ cùng Khổng Tú Quỳnh có nội dung dạo này anh em hay gặp nhau tâm sự. Đúng là phụ nữ đẹp nhất khi không thuộc về ai. Trước các câu hỏi của báo giới, người trong cuộc vẫn giữ im lặng. Trong khi đó, Khổng Tú Quỳnh gần đây được nhìn thấy tham gia âm nhạc và bước nhảy tháng 11 lẻ bóng đến phim trường thể hiện ca khúc Sẽ Không Ngốc Nữa. Dù luôn khiến fan trầm trồ ngưỡng mộ trước tình yêu đẹp hơn 9 năm bên nhau, tuy nhiên người hâm mộ vẫn sẽ luôn ủng hộ và tôn trọng mọi quyết định từ hai nghệ sĩ. Like và theo dõi kênh để nhận nhiều cập nhật mới, nhanh, thú vị và bổ ích nhé các bạn. Cảm ơn mọi người.